Lũ lụt tàn phá, ta cũng chẳng rõ gia đình Tiểu Thạch Đầu cùng Đại Tú, Nhị Tú thế nào rồi. Quanh đây còn ai sống sót chăng? Ở đây có người, cứu mạng với. Bông Như Yên cùng Vân Đào đồng thanh kêu cứu. Khi quan sai huyện Trúc Quan giải cứu được 3 đứa trẻ đến nơi lánh nạn, ai nấy đều hết sức vui mừng. Họ tìm kiếm khắp trong đám đông, nhưng một gương mặt quen thuộc cũng chẳng thấy đâu. Tỷ tỷ, Thái Lão Lão và Nhị tỷ cùng Đại Thụ, Nhị Thụ đều đã chết đuối rồi sao? Sẽ không đâu, biết đâu họ được quan sai huyện khác cứu rồi. Đợi qua nạn hồng thủy này, chúng ta sẽ tìm thấy họ thôi. Sau đại nạn ắt có đại dịch, Lưu huyện lệnh lập tức triệu tập các vị đại họp lại để thương nghị đối sách. Bệnh này khiến Nam Nam trọng dụng Lưu đại phu, cũng cho nàng ấy lý do để đi khắp nơi tìm kiếm Thế Hoa. Nam Nam nhà đầu, vẫn chưa tới nơi đâu. Con mau tháo mũi trùm ra đi. Trời nóng thế này, kéo lại ngột ngạt mà sinh bệnh. Con không muốn, Mộ Nhỡ nhiễm phải 6 khuẩn thì sao? Vi khuẩn là cái chi? Mỗi ngày con về nhà, chưa bước qua cửa đã lo tắm rửa. Đi cọ đến mức da dẻ trắng bệnh mới chịu vào phòng. Nước sạch dùng như thể không tốn tiền vậy. Nếu ngay cả con cũng nhiễm bệnh, thì chúng ta đều không thoát được đâu. Chỉ là mắc qua một trận đậu. Có đến mức ấy chăng? Nam Nam nhà đầu, lát nữa tuyệt đối không được ăn đồ ở nơi đó. Nước cũng không được uống. Nếu nước mang theo đã cạn thì hãy cố mà nhịn. Phải chăng tình hình nơi lánh nạn đó nghiêm trọng hơn? Người tiếp theo, cho ta xin 2 bát. Nam Nam có chút không dám ngẩng đầu nhìn lên. Lúc Tiểu cô nương kia quay đầu nói với một vị lão phu nhân ngồi phía xa: con tới ngay đây, Thái Lão Lão ơi. Đợi ta qua đó, họ sẽ không cho con 2 bát đâu. Nước mắt Nam Nam lập tức trào ra. Các người đi theo ta. Bát của Tiểu cô nương rơi xuống đất, đôi môi run rẩy dữ dội. Nam Nam vội lắc đầu ra hiệu đừng kêu lên. Thế Hoa, Thái Lão Lão. Sau hồi nghẹn ngào, 3 người kể lại chuyện lúc lũ ập đến. Khi nghe tin Bông Như Yên và Vân Đào vẫn còn sống, Thái Lão Lão mới bình tâm trở lại. Thế Hoa liền kể cho Nam Nam nghe trải nghiệm của mình. Tỷ tỷ, đường núi tuy hiểm trở khó đi, nhưng muội vẫn kịp đến thôn Thanh Ngưu trước khi trời tối. Khi ấy, nhiều nhà cửa ở thôn Thanh Ngưu đã sụp đổ. Nhà nhỏ của Thái Lão Lão cũng đổ rồi. May là mấy ngày trước bà đã dọn sang nhà ta ở. Đó cũng là lý do muội cứu được bà. Nhưng muội của trường anh ta đi cùng chúng ta, cùng chiếc nôi nhỏ đều bị hồng thủy cuốn trôi rồi. Ôi, Thế Hoa, còn đại bá cùng mọi người đâu? Tỷ tỷ, lúc ở trên núi, muội còn gặp được đại bá, nhưng khi núi lở thì bị lạc mất nhau. Về sau muội cũng chẳng tìm thấy họ nữa. Thế Hoa tìm được tỷ tỷ đã là may mắn lắm rồi. Là do ta quá tham tâm rồi. Môi trường ở đây quá tồi tệ. Tỷ đưa mọi người đến huyện Nam Sơn ở nhé. Nơi này của thực không phải chỗ cho người ở. Hi hi, giờ ta đang phụ tá cho các vị đại phu, để ta thưa với họ, chắc không thành vấn đề. Khi Nam Nam dẫn Thái Lão Lão và Thế đến trước mặt Lưu đại phu lập tức kiểm tra kỹ cho 2 người. Ngoài việc khí huyết suy nhược thì không hề nhiễm dịch bệnh, quan sai lại không đồng ý cho đi. Tiểu nha đầu, trước khi Khâm sai đến, người ở đây không được tùy tiện rời khỏi. Tỷ tỷ mau theo họ đi đi. Muội và Thái Lão Lão ở đây không sao đâu. Nam Nam dĩ nhiên ở lại nơi này thêm 1 ngày là thêm một phần nguy cơ nhiễm bệnh. Quan gia, cầu xin ngài, đây là người thân nhất của tiểu nữ, khó khăn là mới trùng phùng sau đại nạn. Chúng tiểu nữ không muốn chia lìa. Hắn bóc nhẹ thỏi bạc, đánh rồi tìm 2 cái mũ trùm. Các người hãy đeo cái này vào, nếu có ai hỏi, cứ nói là phụ tá cho các đại phu. Tuyệt đối đừng để lộ sơ hở, hiểu chưa? 3 người Nam Nam gật đầu liền, rồi đi theo Lưu đại phu rời khỏi. Các vị đại phu khác cũng không hỏi han gì thêm. Lúc này tìm được người đúng là may mắn trong thiên hạ. Tỷ tỷ, muội xin lỗi, cái nôi muội của trường anh ca trôi ngay trước mắt, mà muội lại chẳng thể giữ lại. Chuyện này không trách muội, cháu tự trách mình. Tỷ biết cảnh tượng lúc lũ ập đến, đừng nói là cứu người khác, giữ được mạng mình đã là phúc lớn rồi. Tỷ có biết không, con bé đã biết chia tay đòi người bế rồi đó. Gặp muội lúc nào cũng cười. Ôi, quanh đây còn 10 điểm lánh nạn tạm thời nữa. Huyện Thái Gia sợ đông người sinh biến, nên mới phân tán ra để quản lý. Ngày mai tỷ theo Lưu đại phu sang nơi khác, biết đâu lại tìm thấy trường anh đệ đệ. Chẳng rõ giao quyền lý thẩm thế nào rồi. Những ngày sau đó, Nam Nam theo Lưu đại phu bôn ba, tiếc là chẳng tìm thêm được người quen nào. Sai Tần Vương sớm đã giải y của ngài khiến dân chúng an lòng. Lưu huyện lệnh lại càng thêm vững dạ. Tiểu nha đầu, ngươi cũng là đại phu sao?
Tiểu nữ không phải đại phu, chỉ là biết chút phương pháp phòng dịch, nên được Ngưu huyện lệnh điều sang nhóm đại phu. Nam Nam đối đáp đường hoàng, khiến Tần Vương có chút ngạc nhiên. Chinh chiến xa trường đã lâu, trên người đầy sát khí, lại thêm thân phận Tần Vương tôn khiến người ta bản năng không dám tới gần. Tiểu cô nương, ngươi không sợ ta sao? Tại sao tiểu nữ phải sợ vương gia? Vương gia chẳng phải đến để giải quyết nỗi lo cho bách tính hay sao? Tiểu nữ còn có việc muốn nhờ vương gia giúp đỡ đây. Ha ha ha, ngươi nói phải lắm, bổn vương chính là đến vì dân giải nạn. Tiểu cô nương, ngươi có việc chi? Tiểu nữ tên gọi Liễu Nam, năm nay đã 9 tuổi rồi, không còn là tiểu cô nương nữa đâu. Tiểu nữ muốn nhờ vương gia tìm giúp người thân. Tiểu nữ còn đại bá, lại cùng đường đệ, đường muội chưa tìm. Tiểu nữ là thôn Thanh Ngưu. Vương gia khi thống kê hộ tịch, có thể xem giúp tiểu nữ. Liệu người thân của tiểu nữ còn sống không? Chuyện này dễ thôi, lát ta sẽ truyền lệnh cho thân vệ tra cứu giúp người. Xem người thôn Thanh Ngưu còn ai sống sót chăng? Ngươi vừa nói mình biết cách phòng dịch. Nam Nam vẫn mượn danh Liễu phụ làm bình tự tin thuật lại lời phụ thân dạy lúc sinh tiền. Cha tiểu nữ dạy, sau đại nạn ắt có đại dịch, mà nguồn cơn phát tán dịch bệnh lớn nhất lại là những loài sâu bọ nhỏ bé. Này xem, bọ chết vừa hút máu người bệnh, rồi lại nhảy sang người sống. Cứ như thế, chẳng phải đã mang ế khí sang cho người lành sao? Tần Vương hết sức yêu mến tiểu nha đầu trước mắt, ngoại trừ lúc cùng Ngưu huyện lệnh hay có thể là ngài lại gọi Nam Nam để nghe nàng ấy nói về các biện pháp phòng dịch. Nam Nam từ phụ tá của Lưu Đại trở thành phụ tá cho Tần Vương, trở thành trợ thủ đắc lực bên ngài. Một tỷ tỷ, sau này tỷ đừng đi đắp đền nữa. Mỗi hiện được vương gia xem trọng, sẽ tiến cử tỷ làm thân vệ cho ngài. Vương gia coi như nha hoàn sai bảo thôi. Chẳng qua ngài không mang theo tỷ nữ, thấy con lánh lợi nên mới dắt theo. Con có tài ba xuất chúng cũng chẳng làm quan được đâu. Chẳng phải thế đâu, nếu thực sự cần nha hoàn, nơi này thiếu gì tiểu nương tử xinh đẹp. Vương gia không dùng, hà tất phải dùng tiểu nha đầu như con chứ. Muội thấy chắc là do chỉ có tỷ không sợ vương gia, nên vương gia mới mang tỷ theo đó thôi. Trời đất ơi, chẳng lẽ mọi người đều sợ vương gia sao? Vân Đào cũng sợ lắm, lúc vương gia nhìn người ta thật dữ dằn, đáng sợ. Chỉ có cái gan của nhà đầu con là lớn thôi. Con xem, khắp thành này có ai thấy vương gia mà không sợ? Ngoại trừ con ra, con tiểu cô nương nào dám nói chuyện với ngài ấy chứ? Đúng là con đã gan lớn quen thói rồi. Hãy nhớ lại danh tiếng bắt diều chém người của con lúc trước đi. Ta nói này, trước mặt vương gia, con không được nói năng tùy tiện đâu. Hả? Nghe nói Tần Vương vốn là bậc sát nhân không gớm tay. Vạn nhất chiêu vào ngài ấy, chúng ta khó mà sống sót. Trời đất ơi! Chuyện bác diều chém người đó đã là di vãng rồi. Thái lão lão, bà đừng cứ nhắc mãi chuyện đó nữa. Ha ha ha. Con nói là di vãng, con mới bao nhiêu tuổi chứ? Chẳng lẽ thực sự là do ta vô tư quá sao? Thành Tâm cảm thấy vương gia rất hòa nhã mà. Đúng rồi Thế Hoa, vừa nãy tỷ định hỏi muội rau dại này ở đâu ra vậy? Hi hi, là muội vào núi hái đó. Muội vào núi từ lúc nào? Chẳng phải tỷ đã dặn ba đứa các muội không được phép ra khỏi cửa sao? Hiện tại dịch bệnh bên ngoài vẫn chưa kiểm soát được, rất nguy hiểm. Có quan sai đi cùng mà tỷ. Các tỷ muội cùng các thầm thầm và bà lập đội vào núi hái rau dại và đào thảo dược. Các cô nương trong khu lánh nạn đều đi nên muội mới đi. Con đừng có mắng Thế Hoa, chính con chẳng phải cũng chạy đôn chạy đáo bên ngoài suốt đó sao? Con bé đi theo quan sai vào núi thì có sao đâu, nếu không thì lấy đâu ra bánh chèo rau dại mà ăn. Ôi Thế Hoa, xin lỗi muội, tỷ không cố ý mắng muội đâu, tỷ chỉ là quá lo lắng thôi. Hi hi tỷ, muội hiểu mà. Vậy ngày mai quan sai lại tổ chức người vào núi, muội có thể đi không? Nếu các cô nương trong viện đều đi thì muội cứ đi, chỉ là phải thật cẩn trọng. Đúng rồi, lời tỷ dặn vẫn chưa nói hết. Thế Hoa phải nhớ kỹ, tuyệt đối không được uống nước lã, không được ăn đồ sống. Khẩu trang phải đeo cho chỉnh tề, thấy mèo hoang chó dại thì phải tránh xa ra. Về đến nhà phải rửa tay và tắm rửa ngay. Tỷ, những lời này ngày nào tỷ cũng nói cả chục lần rồi. Tỷ yên tâm đi, nơi chúng muội đến đó, quan phủ đã xác nhận là đã tẩy ế sạch sẽ rồi, rất an toàn rồi. Thậm chí đã có người bắt đầu dựng lại nhà mới rồi. Nếu không muội cũng chẳng dám đi đâu. Ha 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 ha. Hôm nay muội vào núi có gặp chuyện gì thú vị không? Muội cũng đang định kể với mọi người đây. Hôm nay ở trên núi muội có gặp một người. Hắn định lấy nước suối để uống nhưng bị muội ngăn lại. Tại sao lại không được uống chứ? Ta đang khát đến cháy cổ đây. Tham ưu, ngươi không nghe thông báo của quan sai sao? Tuyệt đối không được uống nước lã, nếu không sẽ bị cách ly đó. Ha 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 ha. Đó là ở trong thành Trúc Tiều. Nay ta đang ở trên núi, không sao đâu mà. Không phải chỉ vì chuyện cách ly đâu, mà là vì nước này không sạch. Sao lại không sạch? Đây là thượng nguồn, vẫn chưa hề bị ô nhiễm. Đó chỉ là nhìn bên ngoài thấy sạch thôi. Sao nạn lũ lụt vừa rồi lại đến sạt lở đất? Nước này dù chưa từng ngâm xác chết thì cũng đã từng tắm cho người, cho lợn, cho chó rồi chứ. Và lại trên núi thường xuyên có người qua lại. Vạn nhất có kẻ phòng ấy ở trong đó thì sao? Nghe thấy có người phòng ấy trong nước.
Thiếu niên vội vàng vứt chiếc bình trong tay đi, còn ra sức chùi tay vào quần áo. Hi hi hi, ta cho các người một lời khuyên, hãy đổ nước đi. Mang bình về dùng nước sôi đun qua vẫn còn dùng được. Ta tên Chu Tòng Ngọc, tiểu cô nương tên là gì? Đa tạ muội đã nhắc nhở, nếu không ta đã thực sự uống thứ nước này rồi. Hi hi, muội tên là Liễu Thế Hoa. Nếu huynh khát nước, muội ở đây có một bình nước sạch, mời huynh dùng tạm trước đi. Thiếu chủ không khát, không sao đâu. Trong nước này, hi hi, có pha thêm chút muối. Tỷ muội nói nếu mang nước lên núi, tốt nhất là nên thêm chút muối, sẽ giải khát tốt hơn đó. Chẳng phải uống nước muối càng uống càng khát sao? Sao thêm chút muối lại giải khát hơn được? Tỷ muội hiểu biết cũng thật nhiều nha. Ha ha ha, tỷ muội chuyện gì cũng thông thạo. Đến cả các vị thái y cũng thường xuyên thỉnh giáo tỷ ấy. À, chẳng lẽ chính là Liễu cô nương thường ở bên cạnh Tần Vương chính là tỷ muội sao? Đúng vậy, tỷ ấy tên Liễu Nam Nam, là tỷ của muội. Nếu là Liễu cô nương nói thì đúng là đáng tin rồi. Nghe nói phụ thân muội sinh tiền đã dạy tỷ muội không ít học vấn, có những kiến thức ngay cả thái y ở đế đô cũng chưa từng nghe qua. Thế Hoa mày nói về Nam Nam mà quên cả hỏi thao thao bất tuyệt kể về tỷ muội thông minh, chị ấy biết làm bánh ngọt rất ngon, chị ấy còn biết làm hương phẩm mà không ai trong thành biết làm. Tỷ, có phải muội nên mời tiểu tử kia cùng ăn bánh chèo không? Để đổi được nhiều rau dại thế này, hắn cũng đã giúp sức không ít. Trời đất ơi! Dù muội có mời thì người ta cũng chẳng đến đâu. Chu Tòng Ngọc này, các muội không biết thân phận của hắn sao? Lại còn mang theo hộ vệ, chắc chắn là công tử của một gia đình đại phú đại quý. Thế Hoa nha đầu, lần sau gặp phải thì hãy tránh xa một chút. Vạn nhất gặp phải kẻ xấu thì làm sao? Bất kể quý nhân kia là người tốt hay kẻ xấu, vị Chu công tử này không phải người xấu đâu. Tỷ quen biết huynh ấy sao? Huynh ấy còn từng nghe danh của tỷ nữa đó. Hắn là nhi tử của Tần Vương. Lúc trước khi đưa vật phẩm đến, ta đã từng thấy từ xa một lần. Trời đất ơi! Vương gia và vị thế tử này đúng là giống hệt nhau, đều thích nói chuyện với mấy đứa tiểu nha đầu như các con. Đó là bởi vì nói chuyện với chúng con rất thú vị. Ngày mai lại có một đợt dân tị nạn từ huyện Nam Sơn qua đây đăng ký. Có muốn đi xem không? Tất nhiên là phải đi rồi. Nãi nãi và đại bá của con vẫn chưa tìm thấy mà. Nha đầu con đã được ở bên cạnh vương gia. Thì hãy để tâm một chút. Những sổ sách đăng ký đó con hãy xem cho kỹ. Hãy thấy có ai ở thôn Thanh Ngư thì đến nhận mặt. Vạn nhất có nãi nãi của con trong đó thì con biết rồi. Ngày nào con cũng xem mà. Bà cứ tưởng con không để tâm sao? Hãy nghĩ xem lúc đầu con đã tìm thấy bà thế nào chứ. Tỷ, đệ cũng muốn đi xem. Sao lần nào tỷ cũng không dắt đệ theo? Đệ còn muốn tìm tiểu thạch đầu, nhị thú tỷ và cả Ngô phu tử nữa. Họ mới đưa cứu ra từ trong núi. Đại phu vẫn chưa kiểm tra qua. Vạn nhất có dịch bệnh thì làm từ nhỏ cơ thể đệ đã không tốt, rất sẽ bị nhiễm bệnh. Hãy nghe lời tỷ, đợi họ đều đã vào khu an toàn rồi, tỷ sẽ nhờ một tỷ đưa đệ đi xem. Tỷ, tiểu thạch đầu bọn họ liệu có? Tiểu nha đầu hàng ngày đều chạy đến khu, hãy thấy ai phát sốt hay tiền bảo con sai đưa đến khu cang ấy không chỉ để kiểm soát mà còn để tìm kiếm chút ít người thân còn lại. Ha ha, Liễu nha đầu, dịch bệnh đã được kiểm soát gần xong rồi, con không cần phải mặc thành thế này đâu. Hi hi hi, tất nhiên là cần rồi. Vương gia, sao ngài có thể chỉ đeo mỗi khẩu trang mà đã dịch bệnh này có đủ chủng loại? Vạn nhất đợt dân tị nạn này mang mầm bệnh mới thì sao? Hi hi, Liễu cô nương nói có lý. Vương gia nhất định phải lưu tâm mới được. Ngài là kim thể vạn lượng, không thể không bảo trọng như vậy. Chẳng lẽ người định để ta mặc giống như Liễu cô nương sao? Hi hi hi, bộ này là dành riêng cho nữ nhân. Vương gia có muốn mặc cũng không có kích cỡ của ngài đâu. Mọi người đang nói chuyện, bỗng trong đám đông có người lớn tiếng kêu thảm. Các người muốn đưa ta đi đâu? Ta không đi, ta không đi. Ta không có bệnh, đừng đưa ta đi. Không phải đưa người đi nơi nào cả, chỉ là đến khu cách ly một chuyến để đại phu xem cho thôi. Các người đừng có lừa ta, khu cách ly chính là chỗ chết. Ta không đi, ta không có bệnh. Cầu xin các người, con ta còn nhỏ, không thể đưa nó vào đó chờ chết được. Nếu đưa đi thì hãy đưa mẹ con tôi đi cùng. Mẹ ơi, con muốn mẹ. Mọi người đừng lo lắng, người bị cách ly sẽ được chăm sóc riêng biệt, chứ không phải đưa đi chờ chết. Đây thầy đã bảo chế ra thuốc trị dịch bệnh rồi. Rất nhiều bệnh nhân đã được chữa khỏi.
Tần Vương điện hạ, lần sau nếu Thái y chế ra thuốc trị dịch mới, ngươi gọi điện báo cho ta nhận rồi sẽ phát cho mọi người. Điện thoại của bổn vương cũ quá rồi, gọi cho ngươi 3 lần đều không có tín hiệu. Vậy sao ngài không đổi cái mới? Dạo gần đây ta phát hiện điện thoại cũ trên truyền khá là hồi đó. Cái iPhone 13 này của ta, bản tơ dấu mắc rẻ hơn máy mới nữa hơn 2.000 lần. Số tiền tiết kiệm được đủ để mua thêm một cái điều hòa rồi. Hơn nữa truyền là nền tảng đồ cũ chính quy. Mỗi chiếc điện thoại đều được kỹ sư kiểm định toàn diện, đáng tin cậy hơn đồ cũ thông thường. Máy chơi game trên đó cũng rất rẻ. DG ngài cũng nên lên chuyển xem. Đám đông lúc này mới yên tĩnh. Đứa trẻ cứ đòi tìm nương kia. Đại phu đã cho phép nương nó cùng vào khu cách ly rồi. Giờ chỉ còn lại cả nam nhân. Lúc đầu la hết om sòm. Ta không có bệnh, ta không đi. Người này sao giống Uông Toàn Tài vậy nhỉ? Giọng nói cũng rất giống. Liễu nha đầu, con sao thế? Người này là đồng hương của con sao? Nam im lặng không nói. Người kia sau khi nhìn rõ Nam, ánh mắt liền biến đổi. Nam cứu ta, cứu không muốn chết, cứu không có bệnh. Trời đất ơi! Người này hóa ra lại là cứu của Liễu cô nương. Vương gia, tiểu nhân là cứu ruột của Liễu này. Tiểu nhân thật sự không có bệnh. Xin ngài đừng đưa tiểu nhân đi cách ly. Nam, mau giúp cứu nói một lời đi. Đồ xấu xa, không được bắt nạt tỷ ta. Uông Toàn Tài thấy Thế Hoa đi tới, lại càng thêm kích động. Thế Hoa ngoan, Thế Hoa, là cứu đây. Các cháu còn sống thì tốt quá rồi. Hừ, ông mới không phải cứu của ta. Nam, Thế Hoa, các cháu không thể bỏ mặc cứu. Khởi bẩm vương gia, người này tên Uông Toàn Tài, đúng thật là cứu ruột của dân nữ và Thế Hoa. Sau tuần đầu phụ thân dân nữ qua đời, hắn liền lừa nương dân nữ cải giá, thực chất là đem bán nương dân nữ cho tên lưu thông phương Bắc, cứ thế khiến 3 tỷ muội dân nữ trở thành trẻ mồ côi. Đáng hận hơn là hắn thấy Thế Hoa diện mạo thanh tú, nên hết lần này đến lần khác muốn đem bán Thế Hoa đi. Hắn cũng đòi không thành, bèn dụ dỗ bọn buôn người vào để chúng mang muội đáng thương của dân nữ đi. Dân nữ phải băng qua 3 con núi mới được kịp bọn chúng. Đêm đó buộc phải ngủ lại núi hoang. Suýt chút nữa đã bị dã thú ăn thịt. 3 tỷ muội dân nữ đã sớm thế trước mặt cả thôn. Đoạn từ quan hệ với gã Uông Toàn Tài này. Nam nói xong liền ôm lấy Thế Hoa khóc nức nở. Thật không ngờ Thế Hoa suýt chút nữa bị bán. 2 tỷ muội đều vô cùng đau lòng. Đại chu ta tuy lấy hiếu trị quốc, nhưng cũng là hiểu kính với bậc trưởng bối xứng đáng. Loại hạng người vô sỉ vô đức thế này, đúng là nên đoạn tuyệt quan hệ. Cứu biết sai rồi. Nam, tha thứ cho cứu. Chỉ cần đừng đưa ta đi cách ly. Cứu hứa sau này sẽ đối tốt với 2 tỷ muội cháu. Tần Vương nén giận, không xông lên đánh hai tên tình trực tiếp lấy vật lạ bị miệng Uông Toàn Tài lôi gã đến khu cách ly. Nói như vậy, Nam, con từ sớm đã mất cảm bác trách nhiệm chăm sóc 2 đệ muội rồi. Tỷ ta là giỏi nhất, chăm sóc chúng ta rất tốt. Không như không thiếu cái ăn cái mặc, mà còn cho ta và đệ đi học nữa. Tỷ rất vất vả, ngày nào cũng dậy từ lúc trời chưa sáng để vào thành. Mùa đông nước đóng thành băng, tỷ cũng không nỡ mua một đôi hài bông. Chân còng đến giờ máu mà vẫn chạy vạy khắp nơi. Kiếm được tiền mua bánh thịt cũng chẳng bao giờ mua phần mình. Còn đứng nhìn ta và đệ ăn thôi. Đệ đổ bệnh, tỷ ấy thức suốt đêm canh chừng. Không có tiền mua thuốc, tỷ ấy liền hái dược liệu để đổ lấy. Lên nồi hái thuốc còn bị người thôn khác bắt nạt. Tỷ để tự bảo vệ mình nên lúc nào cũng mang diều bên thân. Vì vậy mà còn bị mang tiếng xấu là kẻ bạo lực. Đừng nói nữa, nương đi rồi, cứu chỉ muốn bán ta và đệ lấy tiền. Đại bá nương thì suốt ngày lấy việc ức hiếp chúng ta làm vui. Đều nhờ có tỷ chúng ta mới lớn được thế này. Tỷ ta là người tỷ tốt nhất, dịu dàng nhất trên đời. Trời đất ơi! Mấy lần này muội nói ở nhà là được rồi, giờ lại nói trước mặt bao nhiêu người thế này. Tỷ cũng biết ngại mà. Hi. Thế Hoa, muội nói quá rồi, tỷ đâu có giỏi, chỉ là làm tròn bổn phận của một người tỷ mà thôi. Muội cứ tự đắc trước mặt vương gia. Khen tỷ tốt như vậy, vương gia cũng đâu có ban thưởng gì. Ha. Nam nhà đầu, tuy Uông Toàn Tài không phải thứ gì tốt lành, nhưng dù sao cũng là cứu ruột của con. Con cứ mặc kệ hắn như vậy thật không nên đâu. Thái lão chắc hẳn cảm thấy mối quan hệ giữa nãi và tỷ cũng không tốt, nên sợ tỷ cũng bỏ mặc nãi chăng? Thái lão, người cứ yên tâm đi, là nãi của dân nữ, tuyệt đối dân nữ không bỏ mặc đâu. Vị kia của con cũng không thể không lo. Nếu thật sự bỏ mạng trong đó, sau này người ta nhắc lại thì danh tiếng của 3 tỷ muội cũng bị ảnh hưởng. Con là trưởng tỷ mới 9 tuổi, vẫn chưa phải là người trưởng thành. Mấy đứa trẻ con mà cũng lôi danh tiếng vào rồi. Không đợi Thái lão khuyên Nam dẫn các đệ muội đi, không quá 2 ngày, Lưu đại phu đến báo Uông Toàn Tài đã chết. Trời đất ơi! Hôm kia còn sống sờ, sao mới 2 ngày đã chết rồi?
Gã thật sự mắc dịch bệnh, hơn nữa tình trạng rất nghiêm trọng. Suốt ngày gào thét nói vào đây là chờ chết. Ngay cả khi đại phu đến cứu trị, gã cũng không phối hợp. Ồn ào suốt 2 ngày. Sáng nay phát hiện đã chết trên giường rồi. Theo lệ thường, người chết vì dịch bệnh sẽ trực tiếp đem đi hỏa táng. Người không có thân thích thì ngay cả mộ cũng không có. Có thân thích thì sẽ lập cho một ngôi mộ, đốt ít giấy, thắp nén nhang để tưởng nhớ. Trời đất ơi! Lại còn muốn ta lập mộ cho gã. Gã chết rồi ta vui còn không kịp nữa là. Vừa nghe Nam Nam không định quả, lão tức đến không nói nên lời. Vân Đào, tỷ cháu là nữ nhi, sau này là người ngoại tộc. Không quản cũng đành, nhưng cháu là cháu ngoại ruột. Lẽ nào nỡ để cứu chết mà không có mộ sao? Nam Nam bất định phải đồng ý lập mộ cho Toàn Tài. Như Yên đưa Vân Đào đi viếng một chuyến. Hai cô nương tình cờ gặp lại người bạn cũ, không giống cuộc hội ngộ sau sinh tử, mà trông giống như đang nhìn một con cừu béo vậy. Hứa công tử, cái này còn dùng được không? Ô, lẽ nào nhà đầu này gặp hắn chỉ là vì mấy đồng bạc này thôi sao? Hứa công tử, tỷ ta không có ý gì khác đâu. Sau thiên tai, thấy chủ tiện tiền bạc, thì việc đầu tiên là hỏi xem ngân phiếu của nhà mình còn dùng được không thôi. Đương nhiên là dùng được rồi. Trời đất ơi! Không ngờ tiền trang lại giữ được. Chúc mừng ngài, Hứa công tử. Vậy chẳng bao lâu nữa ngài có thể gây dựng lại Hứa gia rồi. Tiền trang và Hứa gia đều đã thành đống đổ nát cả rồi. Điều cô nương, ngân phiếu này chỉ có thể đến chi nhánh ở Đế Đô. Trời đất ơi! Vậy ta có thể đợi tiền trang của ngài xây xong rồi mới đến rút được không? Hứa gia không định xây tiền trang ở huyện Trúc Kiều nữa. Trận lũ lụt này khiến hơn 200 miệng ăn Hứa gia ta chỉ còn chưa đầy 10 người sống. Tổ trạch của chúng ta ở huyện Phụ đã hoàn toàn từ bỏ nơi này rồi. Thế Hoa và Nam Nam không biết nên an ủi hay nên mặc niệm cho số 3 của mình đây. Liệu cô nương có dự định rời khỏi đây không? Hứa công tử định rời đi sao? Gia đình dân nữ không giống ngài, bên ngoài không có người thân để nương nhờ. Dân nữ vẫn là đợi huyện Trúc Kiều xây xong, tiếp tục mở tiệm bánh ngọt của mình vậy. Dẫu cho có triều đình hỗ trợ để Trúc Kiều phồn hoa như trước, ít nhất cũng phải mất 20 năm. Nếu cô nương muốn mở tiệm ở đây, em là còn khó khăn hơn ở huyện Phụ Dương trước kia. Vậy Hứa công tử định đi đâu? Tất nhiên là về Đế Đô. Bản gia Hứa gia chính là ở Đế Đô. Nam Nam biết Hứa gia ở Đế Đô có chỗ gì, chỉ là không ngờ bản gia của họ lại ở ngay Đế Đô. Hi hi, liệu cô nương có muốn đến Đế Đô không? Hứa công tử là muốn đưa chúng ta đến Đế Đô sao? Cái này còn tùy vào ý muốn của chị. Chỉ cần các cô đi cùng ta đến Đế Đô, ba cô gửi ở tiền trang Hoành Phong không những được lấy ngay, mà ta còn có thể giúp cô mở tiệm bánh ngọt. Khoan đã. Hứa công tử cứ nói rõ muốn ta làm gì trước. Ta chẳng tin trên đời lại có miếng bánh lớn tự rơi xuống đâu. Hi hi, ta cần các người giúp ta xin mấy tấm lộ dẫn. Lộ dẫn rốt cuộc là thứ gì? Đến Hứa công tử còn không xin được. Hai cô nương nhỏ bé như chúng ta thì biết đi đâu xin đây. Lộ dẫn ở huyện Trúc Kiều này, đến Ngư huyện lệnh cũng không, vì sợ dịch bệnh lây lan ra ngoài. Nay muốn rời đi, chỉ có Tần Vương phê duyệt mới được. Ta nghe nói Liễu cô nương được Tần Vương ưu ái. Người giúp ta xin mấy tấm lộ dẫn từ chỗ Tần Vương. Ta nguyện đưa cả gia đình Liễu cô nương đi đến Đô. Phí dọc đường đều do ta lo liệu. Việc này quá đột ngột, liệu có thể cho dân nữ bàn bạc với người nhà một chút không? Tất nhiên là được, ta đang ở túp lều tại ngõ Nam Tam. Liễu cô nương cần nhắc xong có thể tới tìm ta. Chỉ có mình Hứa công tử thôi sao? Người nhà của ngài đâu? Ngoài ta ra, chỉ còn mẫu thân và một tỷ nữ, những người khác đều bặt vô âm tín. Hứa công tử xin hãy nén bi, tổ mẫu của muội cũng chưa tìm thấy. Thiên tai lớn nhường này, biết bao nhà vợ con ly tán, thậm chí là cả nhà tử nạn. Không được đi cái nơi Đế Đô xa xôi gì đó. Nài nãi của con, cả đại bá của con vẫn còn chưa tìm thấy mà. Thân già này của ta sao đi xa được như thế? Lỡ như chết ở nơi đất khách quê người, đến cái mộ cũng chẳng có. Được rồi, bà đừng kích động. Con cũng chỉ mới nói vậy thôi. Nếu bà không muốn đi, chúng ta không đi là được. Nam Nam nhà đầu à, đừng nghĩ Đế Đô là tốt. Nơi đó có hay đến mấy cũng chẳng bằng nhà mình đâu. Hay si, nhưng nhà chúng ta mất rồi. Ngay cả huyện Phụ Dương cũng không còn. Nơi đây cũng chẳng phải nhà ta. Đợi huyện Trúc Kiều xây xong, chúng ta được chia dụng đất. Thì huyện Trúc Kiều này chính là nhà ta. Qua vài năm nữa, khi nước sông rút đi, biết đâu huyện Phụ Dương lại lộ ra thì sao? Mộ phần của cha con, ông nội con đều ở đó. Nếu chúng ta đi thì ai nhắc khỏi chăm nom. Chẳng qua là gặp Hứa Nguyên Lai nên con mới nói vậy thôi. Bà không muốn đi thì chúng ta sẽ không đi. Cả nhà đi ngủ cả đi. Sáng ngày hôm sau, Tần Vương liền sai người gọi Nam Nam qua đó. Hi hi, vương gia, ngài gọi dân nữ tới là để ban thưởng sao? Sao ngươi biết ta định ban thưởng? Nếu không phải cho lợi lộc, thì vương gia gọi người ta tới làm gì? Chẳng lẽ là để mắng mỏ sao? Hi hi, phụ vương, ngài mau chóng ban thưởng cho Liễu cô nương đi. Nếu không sẽ làm nàng ấy sợ mất. Liễu nha đầu, nói xem ngươi muốn gì? Muốn gì cũng được à? Chỉ cần trong khả năng của bổn vương, nhất định sẽ thỏa mãn ngươi. Có thể để dân nữ suy nghĩ một chút không? Ha ha ha, ngươi cứ từ từ mà nghĩ. Nghĩ khi muốn gì thì cứ việc báo với bổn vương.
Vì lời hứa này của Tần Vương, Nam phải nghĩ kỹ về việc theo hướng nguyên lai đi Đế Đô. Huyện Trúc Kiều này muốn khôi phục sầm uất như không mất mấy mươi năm là không được. Nếu muốn có cuộc sống tốt hơn, cho Thế Hoa và Vân Đào một tương lai tốt đẹp, đi Đế Đô là lựa chọn tốt nhất. Nhưng đi Đế Đô là phải rời bỏ quê hương. Hồi Hứa ra, ta chẳng có lấy một người quen, liệu có thể tự mình đứng vững ở Đế Đô không? Tỷ, sao muội lại tới đây? Giờ này không phải muội đang nấu cơm sao? Thế Hoa, muội có muốn đi Đế Đô không? Tỷ, muội muốn đi. Tiểu Vương gia nói Đế Đô có nữ tử học viện, là nơi chuyên dành cho nữ nhi đọc sách luyện võ. Muội muốn được trở nên mạnh mẽ hơn, nhưng muội đã từng nghĩ qua chưa? Nếu đi Đế Đô, nơi đó chúng ta đến một người quen cũng chẳng có. Ở đây chúng ta cũng đâu còn người quen nữa. Thôn Thanh Ngưu mất rồi, nhà Lý Thẩm cũng không tìm thấy. Tại huyện Trúc Kiều này, chúng ta cũng đều không có người quen mà. Hesi, dù sao nơi này cũng tính là quê hương, đến Đế Đô thì thực sự là người lạ ở nơi đất khách rồi. Hi, tỷ, rốt cuộc là tỷ muốn đi hay không muốn đi? Dù sao muội thấy chỉ cần 3 tỷ muội ta ở bên nhau, thì nơi nào cũng là nhà cả. Nam mỉm cười sau mặt nha đầu này sau khi trải qua sinh lại trở nên bạo dạn hơn trước kia chỉ biết quanh quẩn làm việc nhà, chuyện gì cũng đều bảo muội nghe lời, nay đã biết nói ra tâm ý của mình rồi. Sau khi biết ý của Thế Hoa, Nam lại đi hỏi Vân Đào, đệ nói nhỏ cho đại tỷ nghe xem, đệ có muốn đi Đế Đô không? Tất nhiên là muốn rồi ạ. Đệ nghe nói Đế Đô có rất nhiều đồ chơi và món ngon. Thuyền ở Đế Đô còn to hơn cả ngôi nhà nữa. Đường xá ở Đế Đô rộng đến mức 10 con ngựa chạy cùng lúc cũng được. Đệ muốn đi xem thử. Nam có chút cạn lời. Đúng thật là suy nghĩ của trẻ con. Hãy như muốn được lên tỉnh. Được rồi, tỷ biết rồi. Tỷ, chúng ta sẽ đi Đế Đô sao? Nếu Thái lão lão không bằng lòng thì sao đây? Tỷ chỉ hỏi đệ vậy thôi, tuyệt đối đừng nói với Thái lão lão nhé. Ngày hôm sau, Vưu huyện lệnh ra cáo. Hiện nay, việc đăng ký những bách tính còn sống của 3 tuyến đã hoàn tất. Dù vô cùng bi thống, nhưng buộc phải thông báo cho mọi người những bách tính không có tên trong danh sách đều đã gặp nạn. Khi tin này truyền đến từng nhà, nhà đều chìm trong đau khổ. Thái lão lão ôm tờ công văn, ghi lấy Vân Đào khóc không ngừng. Nhà họ Liễu chỉ còn lại mình Vân Đào là mầm non duy nhất. Lý Thẩm, Đại Tú, Nhị Tú, còn cả Tiểu Thất cả đều bỏ mạng trong trận hồng thủy đó rồi sao? Hai cô nương nhìn Thái lão lão, vỗ về lưng của Thái lão lão như một đứa trẻ, khiến họ chẳng biết phải an ủi thế nào. Anh. Ông trời ơi, nếu lấy mạng thì lấy mạng ta trước đi. Đứa con cái tội nghiệp của ta, một ngày hưởng phúc cũng chưa có. Nam không biết làm sao để có thể cùng Thế Hoa mỗi người một bên dìu lấy bà. Chờ bà khóc mệt rồi, Thế Hoa liền tiến tới công Thái lão lão về trong những ngày sau đó. Thái lão lão cứ như người mất hồn, thủ dụ không. 3 tỷ muội vô cùng lo lắng. Ngốc quá, Thái lão lão già yếu rồi. Sớm muộn cũng có ngày phải xuống dưới gặp tổ tiên các con. Nam à, con không cần phải lo lắng cho ta quá đâu. Con không chịu đâu, Thái lão lão phải ở bên cạnh chúng con mãi. Chúng ta phải mãi mãi ở bên nhau. Lần trước nói chuyện đi Đế Đô, các con đều muốn đi phải không? Nếu Thái lão lão không muốn đi, thì chúng con không đi nữa. Thật là đứa trẻ ngoan. Việc học của Vân Đào thế nào rồi? Rất tốt ạ. Trước kia Ngô phu tử đã không ít lần khen Vân Đào thông minh, là mầm non đèn sách. Nam nhà đầu, giờ nhà họ Liễu chỉ còn mỗi chút huyết mạch này. Con là trưởng tỷ, nhất định phải nuôi nấng cho nó nên người. Cũng chẳng biết huyện Trúc Kiều này khi nào mới mở lại học đường. Con vốn muốn mua vài quyển sách để Vân Đào tự học ở nhà, nhưng ngoài chợ thế mà lại chẳng có nơi nào bán. Nếu huyện Trúc Kiều đã không có bán, vậy chúng ta đi Đế Đô, không ở lại huyện Trúc Kiều này nữa. Trời đất ơi! Thái lão lão, bà nói sao cơ? Bà bằng lòng đi Đế Đô rồi ư? Đừng tưởng, ta không biết mấy ngày qua các con cứ xì xào bàn tán cái gì. Nếu cả ba đều muốn đi Đế Đô thì đi thôi. Trước kia ta chưa tìm thấy nãi nãi của các con, nay nãi nãi các con cũng đã ngồi yên mà. Nếu chúng ta có nơi tốt hơn để đến, tất nhiên là phải đi nơi tốt hơn rồi. Chỉ là Hứa công tử kia ta vẫn thấy không đáng tin. Nếu thực sự cùng hắn đi Đế Đô, có những lời cần phải nói rõ ràng trước đã. Tốt nhất là nói ngay trước mặt vương gia. Những điều này con hiểu mà. Con định sẽ ký khế ước với hắn. Con giúp hắn xin lộ dẫn, hắn đưa chúng ta tới Đế Đô và giúp chúng ta mở tiệm. Con phải trả lại hết số bạc con gửi ở tiền trang cho con. Ngay cả dọc đường đi thế nào, đãi ngộ của mấy người chúng ta đều phải viết rõ vào hợp đồng. Sau đó tìm Liêu sư gia làm người chứng giám cho chúng ta. Hay hắn không làm được điều gì, chúng ta sẽ tìm quan phủ mà cáo trạng. Trời đất ơi! Tỷ, chuyện như vậy mà cũng ký khế ước được sao? Tất nhiên là được, hắn không ký thì chúng ta không giúp hắn xin lộ dẫn. Ngày hôm sau, Nam cùng Thế Hoa mang theo khế ước đi tìm Hứa Nguyên Lai. Hứa công tử, dân nữ đã nghĩ ta sẽ giúp ngài xin lộ dẫn. Ngài đưa cả gia đình dân nữ tới Đế Đô. Người nhà dân nữ đều đồng ý với giao kèo này. Ha. Tốt quá rồi, đã trôi qua hơn nửa tháng. Ta còn tưởng liệu cô nương định ở lại nơi này luôn chứ. Đa tạ tỷ.
Đây là Quế Chi, gia nhân cả phủ chỉ còn mình nàng ấy sống sót. Cũng may có nàng ấy tận tâm chăm sóc, thời gian qua mới có thể gượng dậy được. Hứa phu nhân đâu rồi à? Lẽ ra dân nữ nên tới bái kiến hứa phu nhân trước mới phải. Ha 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 ha, Liễu cô nương chớ trách. Mỗi con cảm thấy trước kia có chút hiểu lầm với cô nương, lại thêm đám hạ nhân không hiểu làm ra những việc khiến Liễu cô nương phải chịu. Nay bà ấy vẫn còn thấy hổ thẹn. Trừ tiện lời này của Hứa Nguyên Lai nói thật Nam lại nghe ra ẩn ý rằng hứa phu nhân hiện tại vẫn không muốn nhìn mặt công tử. Xin đừng giận nếu có những lời cần hỏi phân minh trước đã. Là ngài tìm đến dân nữ để thực hiện giao kèo. Nếu hứa phu nhân trong lòng không vui, dân nữ thấy chi bằng hủy bỏ giao kèo này đi thì tốt hơn. Liễu cô nương thực sự hiểu lầm rồi, ta chẳng phải không bằng lòng với giao dịch này, chỉ là em ngại cô nương trong lòng có đoán giận ta. Chuyện cũ đã qua rồi thì hãy để nó trôi đi. Chúng ta đều là người từ cõi chết trở về, được hội mấy chuyện ăn oán nhỏ nhặt trên thương trường trước kia, nay nghĩ lại thì có đáng gì đâu. Chỉ cần phu nhân không còn khúc mắc gì với dân nữ là phận hậu bối, tuyệt không dám oán hận phu nhân. Hứa phu nhân và Hứa Nguyên Lai đều liên tục tán thưởng sự độ lượng của Nam Nam. Hi hi hi, Hứa công tử, dân nữ vốn là người làm chỉ nói miệng thì thấy không an tâm, chi bằng chúng ta lập một bản khế. Dân nữ lo việc xin lỗi, ngài đưa gia đình dân nữ đi đến. Đây là các điều khoản chi tiết, mời ngài xem thấy thỏa đáng thì chúng ta cùng ký. Còn chỗ nào cần sửa đổi, chúng ta sẽ bàn bạc lại. Hứa Nguyên Lai kinh ngạc nhận lấy bản, càng xem lại càng khâm phục Nam Nam. Liễu cô nương, tôi còn nhỏ mà tâm tư lại tỉ mỉ đến nhường này. Liễu cô nương này đúng là khó đối phó. Chẳng qua lần này cô ta có thể nói giúp trước mặt Tần Vương, mới muốn cô ta giúp xin mấy tấm lộ dẫn. Thế mà cô ta còn được đằng chân lại còn bày ra cả khế ước nữa. Hi hi hi, Hứa phu nhân, Hứa công tử, khế ước có hơi dài một chút, hai vị cứ thông thả mà xem. Thế được thì ta tìm người chứng giám rồi cùng ký. Không cần thông thả làm gì, giờ tìm người chứng giám để ký luôn đi. Nguyên Lai cũng không cần vội vàng như vậy. Mẫu thân à, Liễu cô nương không yên tâm cũng là lẽ thường. Nay ta thân không tức bạc, đường tới Đế Đô lại xa xôi vất vả, lúc nào cũng có thể xảy ra. Liễu cô nương dám hạ quyết tâm đi Đế Đô, đã khiến ta vô cùng bội phục rồi. Nếu ký khế ước này có thể giúp nàng ấy an tâm hơn thì chúng ta cứ ký thôi. Dân nữ tin tưởng Hứa công tử, chỉ là dân nữ vốn nhát gan, làm vậy chỉ để cho yên lòng mà thôi. Cứ làm theo lời Liễu cô nương đi. Cô nương định nhờ ai làm người chứng giám? Nhờ Liêu sư già nhé. Lát nữa ngài vui lòng đợi ở bên ngoài một lát. Dân nữ vào bái kiến Tần Vương trước đã. Xin được lộ dẫn rồi chúng ta sẽ ký khế ước. Ta cần 3 tấm, Liễu cô nương cần mấy tấm? Hãy tính cho nhà dân nữ có 5 người, vậy tổng cộng là 8 tấm. Hứa công tử xin đợi một chút, dân nữ sẽ quay lại ngay. Nam Nam tới thật đúng lúc. Tần Vương dường như đang chuẩn bị ra đầu. Con đã nghĩ kỹ muốn được ban thưởng gì chưa? Hi hi, vương gia thật là thần cơ diệu toán. Tâm tư tiểu nhà đầu như con đều bị ngài nhìn thấu cả rồi. Ha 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 ha. Nói đi, muốn thưởng gì nào? Vương gia, dân nữ muốn xin ngài vài tấm lộ dẫn. Là con muốn ra khỏi thành hay là xin hộ người khác? Hi hi, cả hai à? Có vị đồng hương huyện Phụ Dương là Hứa công tử, cả gia đình huynh ấy muốn đi Đế Đô, sẵn lòng đưa 3 tỷ muội dân nữ cùng đi. Ha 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 ha. Đi Đế Đô là tốt lắm, nhà đầu con thông minh, ta thấy muội muội của con cũng dạy đều là những đứa trẻ được học hành. Chôn chân ở xóm nhỏ này thì thật uổng phí. Nếu tới Đế Đô chuyên tâm học hành vài năm, chắc chắn sẽ có tiền đồ sáng lạn. Dân nữ cũng cảm thấy vậy. Với sự thông tuệ của Nam Nam, có được nữ từ học viện chắc chắn không thành vấn đề. Vương gia, vậy ngài đồng ý cho dân nữ lộ dẫn rồi à? Bổn vương đã sớm hứa sẽ ban thưởng theo ý con, lẽ nào lại nuốt lời? Nói đi, cần mấy tấm? Hi hi hi, nhà dân nữ có 5 người, gia đình Hứa công tử 3 người, tổng cộng 8 tấm. Tần Vương truyền Liêu sư gia đi lấy lộ, lại lấy ra một phong thư tiến cử đưa cho Nam Nam. Hãy cầm phong thư này tới tìm từ viện sĩ tại nữ hiệu ở Đế Đô, người sẽ thu nhận con vào học. Liễu nhà đầu, thời gian qua con theo Lưu đại phu bôn bá khắp trốn, chẳng quản ngại khó nhọc, Vương đều ghi nhận cả. Phong thư tiến coi như phần thưởng thêm cho con. Nam Nam cảm động tới rơi nước mắt. Tần Vương lại vì mình mà lo liệu kính hành lễ với Tần Vương. Đa tạ vương gia đã dạy tiểu nữ nhất định không phụ kỳ vọng của ngài. Tới học viện sẽ nỗ lực học hành, ngày ngày tinh tiến. Ha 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 ha. Nỗ lực học hành, ngày ngày tinh tiến, nói hay lắm. Một lát sau, Liêu sư gia mang lộ Tần Vương đích thân đóng dấu rồi dặn dò Nam Nam, sau đó liền bận rộn việc công. Liễu nha đầu, con định khi nào thì khởi hành? Dân nữ vẫn chưa định ngày, khi đi chắc chắn sẽ tới cáo biệt ngài. Ngài có thể giúp dân nữ thêm một việc nữa được không ạ? Nha đầu này, lại có chuyện gì nữa đây? Nam gọi Hứa Nguyên Lai tới giới thiệu, bảo Hứa Nguyên Lai đưa bạn khế ước ra. Chúng cháu muốn nhờ ngài làm người chứng giám cho giao kèo này. Liêu sư gia nghi hoặc đọc khế ước từ đầu đến cuối. Đối với Nam Nam, ông vừa khâm phục vừa tiểu cô nương này đúng là người nhỏ mà mưu lớn. Nếu thực sự thực hiện đúng theo khế ước này, thì vị Hứa Nguyên Lai này dọc đường sẽ vất vả lắm đây. Hai cô nương lần đầu tiên chuẩn bị đi xa, hào hứng tới chợ để mua sắm lễ, thì bắt gặp Hứa Nguyên Lai và Quế Chi lại nhìn Hứa Nguyên Lai với ánh mắt tràn đầy tình. Trời đất ơi! Mấy vị công tử nhà quyền quý 15-16 tuổi bên cạnh đã có thông phòng tỷ nữ rồi. Nhìn bầu không khí giữa Quế Chi và Hứa Nguyên Lai, chẳng lẽ Quế Chi chính là người của huynh ấy? Tỷ đang nghĩ gì vậy? Quan tâm đến họ làm gì chứ? Bây giờ đâu phải lúc để tò mò chuyện riêng tư.
Hi hi, Liễu cô nương cũng tới mua sắm đồ đạc sao? Nam ngẩng đầu nhìn thấy hai người họ mang theo khá nhiều gạo và lương. Cách đó không xa còn đậu một cỗ xe ngựa lớn. Thấy Hứa Nguyên Lai đã mua nhiều như vậy, thấy mình mua thêm nữa thì thật lãng phí. Ha ha, dân nữ chỉ mua vài món đồ dùng đơn giản thôi. Công tử đã mua đủ lương thực rồi thì dân nữ không cần mua thêm làm gì nữa. Hi hi, ăn ở đều do ta lo cả rồi. Đương nhiên không nên để cô nương phải Liễu cô nương cứ yên tâm, chỉ cần ra khỏi huyện Trúc Kiều, chúng ta có thể tùy ý nơi khác không thiếu vật tư như Trúc Kiều. Đúng vậy, các huyện khác đâu có bị lũ lụt. Hứa công tử và Quế Chi cô nương cứ thong thả mua. Muội và tỷ tỷ xin phép về trước. Nam Nam và Thế Hoa quay đầu đi tìm Lưu Đại Phu. Thuốc men thường dùng cũng là thứ không thể thiếu. Lưu Đại Phu đích thân chuẩn bị cho cô một hòm đủ loại thuốc trị phong hàn, tiêu chảy, phát sốt, cảm mạo, thậm chí cả thuốc giải độc khi bị rắn cắn cũng có đủ. Lưu Đại Phu, thuốc rắn cắn chắc không dùng tới đâu nhỉ? Đi xa thế này, chuyện gì mà chẳng thể xảy ra. Biết bao nhiêu người đã bị thú dữ ăn thịt rồi đấy. Hừ, cái đó thì con chẳng phải đã có anh hùng đả hổ sao? Ha ha ha, Nam Nam. Lòng biết ơn của cô đối với lời nào tả xiết. Từ khi Vân Đào lâm bệnh, Đại Phu cho cô hái thuốc để trừ rồi lại mang cô theo bên, sự chăm sóc đó nhiều không kể xiết. Mê mơ, nha đầu, tới đấy đâu rồi nhớ vạn sự phải cẩn trọng. Vừa ra đó ta thấy tâm tư không đơn giản. Con đừng quá thân cận với bọn họ. Dẫu sao đôi bên thân phận cũng có biệt. Điều quan trọng nhất là 3 tỷ muội con phải bình an trưởng thành. Chuyên tâm đèn sách cho tốt. Gia đình như Hứa gia đó, bọn họ muốn thao túng tương lai của các con. Thế thì thật là lợi bất cập hại. Hi hi hi, Lưu Đại Phu xin cứ yên tâm, con không phải hạng để người khác tùy tiện nắm thóp. Suy nghĩ của con cũng giống như ngài vậy. Ở Đế Đô, Hứa công tử vẫn là công tử hào môn, con vẫn cứ là tiểu cô nương nhà nông bình thường. Chúng ta chẳng qua vì lợi ích mà tạm thời đi cùng nhau thôi. Sau khi con đi rồi, ngài nhất định phải bảo trọng thân thể. Khi vào khu cách ly, nhất định phải phòng hộ cẩn thận. Đừng vì phiền hà mà không đeo bao tay. Nếu có ra khỏi thành, phải mang theo đủ nước sạch. Tuyệt đối đừng uống nước bên ngoài. Trời đất ơi! Cái nhà đầu này, nay lại còn quay sang giáo huấn cả ta nữa. Ha ha ha! Liễu cô nương, chịu khó một chút cùng mẫu thân ta trên chiếc mã sàn này. Đợi khi ra khỏi huyện Trúc ta sẽ lập tức mua thêm một cỗ xe lớn khác. Đồ đạc của Thái lão lão mang theo khá nhiều, chiếm nhiều diện tích, khiến mọi người phải chịu thiệt thòi rồi. Thêm, ngươi là Hồ Nhị hả? Ha ha ha, thiếu gia, đúng là ngài rồi. Thiếu gia, Hồ Nhị tìm ngài khổ sở quá. Liễu cô nương, Hồ Nhị là quản sự làm ăn của gia đình ta, vốn thường xuyên chạy đôn chạy đào giữa phủ. Ta muốn nhờ cô nương giúp xin thêm một tấm lộ. Ta muốn đưa hắn cùng đi Đế Đô. Hừ, được thôi, dân nữ đi tìm vương gia ngay đây. Nam Nam sảng khoái đồng ý. Tới huyện nha hỏi thăm, Tần Vương và Ngưu huyện lệnh đã xuất thành từ sớm, còn mang theo cả Liêu Sư Chu Tùng Ngọc đi thị sát đầy điều rồi. Nam Nam đem chuyện này nói với nhóm người Hứa Nguyên Lai. Nam Nam thì không sao, dẫu sao đi sớm hay muộn vài ngày cũng được. Không được, cái nơi quỷ quái này ta không muốn nán lại thêm một ngày nào nữa. Nguyên Lai thông qua thương nhân đã hẹn trước thuyền. Nếu lỡ chuyến này thì phải đợi 1 tháng sau mới có thể đi Đế Đô. Nhất thời rơi vào thế bế tắc. Hứa phu nhân đề nghị để một người ở lại. Nam Nam thấy bà ta nhìn về phía mình. Dẫu sao nhà dân nữ năm miệng an, một người cũng không thể thiếu. Quế Chi, người ở lại đi. Quế Chi tức thì như bị sét đánh ngang tai. Không thể ngờ nổi mình lại bị thiếu gia bỏ rơi. Thiếu gia đừng mà, xin đừng bỏ rơi Quế Chi. Ngài và phu nhân đi rồi, Quế Chi ở lại đây một mình sao sống nổi. Vị công tử hào môn này đúng là thật nhẫn tâm. Chỉ vì một tên quản sự, đến cả nữ nhân của mình cũng nói bỏ là bỏ ngay. Vậy Quế Chi ở lại đi, đợi khi chúng ta tới Đế Đô sẽ sai người về đón ngươi. Ánh mắt Quế Chi trong phút chốc vụt tắt, năng phận tỷ nữ. Nếu chủ nhân không ở bên thì chẳng khác nào chủ chó nhỏ mất. Trong khoảnh khắc đó, Quế Chi hạ quyết tâm nếu không được theo cùng, nàng sẽ đập đầu chết trước mặt chủ nhân. Nam vừa xót xa vừa giận nàng không có chí khí. Nếu là mình, quyết đòi Hứa Nguyên Lai Văn tự bán thân ngay, từ đó khôi phục thân phận tự do. Dù đi y quán làm tập hay lên núi hái thuốc, nuôi sống bản thân cũng không thành vấn đề. Công tử, hay là để tiểu nhân ở lại? Không cần, ngươi phải đi cùng ta. Chuyến đi Đế Đô này, ta còn có việc quan trọng giao cho ngươi làm. Hứa Nguyên Lai khẽ khuyên. Quế Chi ánh mắt cực kỳ ôn, lời nói ra lại sắc lẹm như dao cứa. Quế Chi vừa khóc vừa lắc đầu, trong mắt chỉ còn là một màu cho tàn. Nhẫn tâm, công tử vô tình, số phận bị bỏ rơi, khiến người vừa trải qua lũ lụt và dịch bệnh còn dũng khí sống tiếp. Ôi, đừng khóc nữa, ta ở lại. Mục tỷ tỷ nói gì vậy? Thế Hoa, Vân Đào, Thái lão lão, mọi người khoan hãy cố lên, ta có chuyện cần nói với tiểu lão bản. Mục tỷ, chẳng phải chúng ta đi đâu tỷ theo đó sao? Bây giờ tại sao tỷ lại muốn ở lại? Tiểu lão bản, xin lỗi, Nam Nam, xin lỗi, tỷ đã sớm dự tính hay mới quyết định tức thời vậy? Cả hai,
Vậy là tỷ thực sự muốn ở lại. Tỷ muốn chính thức trở thành thuộc hạ của Tần Vương đúng không? Thế tại sao không nói sớm cho muội biết? Tỷ từng hứa với muội sẽ ở bên cạnh muội, Thế Hoa và Vân Đào 3 năm. Tỷ sợ muội sẽ trách tỷ. Vậy còn bây giờ, tỷ không sợ muội trách tỷ nữa sao? Tiểu lão bản, hứa với tỷ đừng bỏ mặc tỷ được không? Mọi người mãi mãi là chủ nhân của tỷ muốn ở lại, không chỉ vì tổng quân là ước mơ của tỷ, mà vì Tần Vương đã cho tỷ một cơ hội. Hesi, muội đồng ý với tỷ, chúng ta mãi mãi là hảo tỷ muội. Tỷ cũng phải hứa với muội là sẽ tự chăm sóc tốt bản thân. Muội không cần tỷ phải mang vinh quang trở về, muội chỉ cần tỷ bình an trở về thôi. Tiểu lão bản, tỷ nhất định sẽ làm được. Thực ra muội đã sớm nhận ra tỷ muốn ở lại rồi. Từ khi tỷ vào đội thanh vệ của Tần Vương, ngày nào trông tỷ cũng tràn đầy thần thái. Thái lão lão, Thế Hoa, Tần Vương phong quan cho Mộc tỷ, chính thức vào quân doanh, nên tỷ ấy không thể đi cùng chúng ta được nữa. Thế tại sao trước khi người này tới, Mộc tỷ không nói? Mộc tỷ vốn định đưa chúng ta tới đế đô rồi mới quay lại, giờ lộ dẫn không đủ, lại thêm hồ nhị nên tỷ ấy không đi nữa. Mộc tỷ làm quan gì thế? Liệu có lớn hơn chức quan huyện đã ban cho Thế Hoa không? Hi hi, chắc chắn là lớn hơn rồi. Nếu không Mộc tỷ sao nỡ bỏ qua cơ hội tới đế đô chứ? Khẽ thôi, đừng để họ nghe thấy. Tiêu cô nương, nàng ấy thực sự bằng lòng nhường lộ dẫn cho ta sao? Tỷ ấy sẽ ở lại huyện Trúc Kiều. Quấy chi cô nương đừng khóc nữa, mau sửa soạn đi. Chúng ta sắp khởi hành rồi. Hai tiểu cô nương trên đường tới đế đô. Thế Hoa nằm trong lòng tỷ khóc không ngừng, nước mắt lau thế nào cũng không xể. Tiểu cô nương lòng dạ sợ Quấy chi này nên chỉ bảo mình không nỡ rời đi. Hừ, cả ba đứa các con im lặng cho ta.